Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt thế Đường môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã trở lại Hạo Thiên Tông để thăm người mình yêu, nhưng Thái Thản Cự Viên đã không đồng ý. Chính vì vậy, một trận chiến không cân sức giữa một hồn thánh và một siêu cấp đấu la đã liền diễn ra. Liệu hào quang nhân vật chính có giúp Hoắc Vũ Hạo chiến thắng hay không? Nếu thắng, chẳng khác nào tác giả đã búp cho hắn quá lố rồi. Vậy kết cục sẽ ra sao? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Mở đầu trận chiến, Thái Thản chưa vội phóng thích vũ hồn mà chậm rãi bước tới, nhưng Hoắc Vũ Hạo đã cảm giác như đang đối mặt với một con hồng hoang cự thú, áp lực kinh khủng khiến hắn vô cùng khó thở. Ngay khi lại gần, Thái Thản phóng thích vũ hồn, 8 đen, một đỏ rực mau chóng hiện lên. Sau lưng ông, một cỗ khí lưu màu đen cuộn trào, hóa thành một cự viên cao trăm mét, uy áp khủng bố khiến mây mù xung quanh Hạo Thiên Phong phải tan biến. Đối diện uy áp mãnh liệt đó, Hoắc Vũ Hạo cắn chặt răng, cố gắng đứng vững. Vận mệnh nhãn tỏa sáng, phía sau lưng hắn, một thụ nhãn hồng kim khổng lồ hiện ra, 7 vòng hồn hoang của linh mâu bay lên, nương theo đó hắn lùi lại, thân thể hòa vào thụ nhãn sau lưng, kích hoạt hồn kỵ thứ 7, Vũ hồn chân thân, Tu La Chi Đồng. Cùng lúc ấy, Tu La Chi Đồng phóng thích hồn kỵ thứ 6, Vận mệnh thương, tước đoạt linh hồn, ngay lập tức khiến Thái Thản chấn động, cự viên sau lưng bất ngờ mở đi. Lúc này đây, Thái Thản chỉ thấy mọi thứ trước mắt trở nên đen trắng, thời gian và không gian như ngưng động. Hoắc Vũ Hạo tiếp tục công kích, một cột sáng hồng kim bắn ra, chính là linh hồn trùng kích. Đối diện một đòn này, Thái Thản lập tức phản ứng, ông cầm lên một tiếng, quang ảnh đầu cự viên đón nhận đòn tấn công, chặn đứng uy lực của linh hồn trùng kích. Nhưng Hoắc Vũ Hạo không ngừng lại, hắn tiếp tục tung ra linh hồn bạo chấn khiến Thái Thản cứng đờ, ánh mắt vì thế mà trở nên mờ mịt. Khoảnh khắc này đây, Thái Thản trúng đòn vì tinh thần lực phòng ngự bị vận mệnh thương làm suy yếu. Hoắc Vũ Hạo biết đây là cơ hội, hắn lập tức tung ra vận mệnh phán quyết vào Hoàng Kim Long Thương. Tuy nhiên, nằm ngoài dự đoán của hắn, thân thể Thái Thản bỗng trở nên hư ảo. Ông khéo léo tránh được vận mệnh phán quyết, rồi tỉnh táo lại, tung đòn đánh bay Hoàng Kim Long Thương. Có thể nói, lúc này Thái Thản thật sự bị chọc giận, một tiếng giống vang lên, nương theo đó, 9 vòng hồn hoàn lóe sáng, một lực hút khổng lồ từ mặt đất truyền đến, đè ép Tu La Chi Đồng. Trước sự thất kinh của mọi người, Thái Thản song quyền hợp lại, sau đó đập mạnh xuống. Hoắc Vũ Hạo lập tức cảm nhận được Tu La Chi Đồng sắp vỡ vụn, hắn mau chóng giải trừ trạng thái này, tung ra một quyền cuối cùng mạnh nhất, Tư Đông Quyền, Tư Như Tuyển Dũng. Lúc này đây, tinh thần, khí, thần hợp nhất, sức mạnh khủng bố từ nỗi nhớ Đông Nhi dồn vào một đòn, một tiếng nổ lớn vang lên. Hoắc Vũ Hạo cắm sâu hai chân vào núi đá, một tia tinh huyết chảy ra từ khóe miệng, nhưng hắn đã chặn được một quyền mạnh nhất của Thái Thản. Hắn dồn sức bật lên không trung, tay phải chỉ lên trời. Phía sau lưng hắn, quang ảnh Tuyết Đế xuất hiện, bát sắc huyền băng thảo đồng thời hiện lên. Ngay sau đó, Tuyết Đế nâng tay phải vung xuống. Hắn cũng làm theo, song kiếm hợp bích, tung ra đế kiếm cùng niệm đông kiếm, niệm niệm bất vong. Cảm nhận được uy áp một kích này, sắc mặt Thái Thản trở nên nghiêm trọng. Ông không ngờ Hoắc Vũ Hạo lại mạnh đến vậy. Chỉ trong tích tắc, ông kích hoạt hồn hoàn thứ 7, Vũ hồn chân thân, Thái Thản Cự Viên, hóa thành một cự viên cao 5 mét, song quyền hướng thiên, mạnh mẽ đón đỡ công kích của Hoắc Vũ Hạo. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, kiếm của Hoắc Vũ Hạo tan biến, nhưng nửa thân trên của Thái Thản cũng bất giác run rẩy. Trong mắt ông xuất hiện một tia mờ mịt, hiển nhiên nỗi nhớ da diết của Hoắc Vũ Hạo đã ảnh hưởng đến ông. Cuộc chiến chưa dừng lại ở đó, Hoắc Vũ Hạo tiếp tục tiến lên, Tuyết Nữ và hắn hợp lại, tung ra một chưởng mạnh nhất, Đế trưởng, Đại Hàn Vô Tuyết, tiếp sau đó là Hạo Đông trưởng, đời đời kiếp kiếp. Lần này, Thái Thản kích hoạt hồn hoàn thứ 6, Kim Cương Bất Hoại, chặn đứng công kích mà đối phương phóng đến. Tuyết trưởng làm tầng kim quang của Thái Thản chuyển trắng, nhưng Hạo Đông trưởng mới thực sự nguy hiểm. Tinh thần lực mạnh mẽ từ Hoắc Vũ Hạo tràn vào não hải Thái Thản, nhưng hồi ức bi thương ùa về, vành mắt Thái Thản đỏ hoe, hai hàng nước mắt chảy dài. Vị cường giả này đứng ngơ ngác, không hề truy kích. Trong khi Thái Thản còn đang chìm trong cảm xúc, Hoắc Vũ Hạo tiếp tục biến chiêu, 7 vòng hồn hoàn của Vũ hồn băng kích đế hoàng hạt xuất hiện, rồi hóa thành băng đế hàng lâm. Băng đế xuất hiện, triệu hồi Tuyết Nữ, hợp nhất lại thành băng tuyết nhị đế ngạo, phóng thẳng đến Thái Thản. Cùng lúc đó, linh hồn trùng kích từ vận mệnh nhãn một lần nữa được tung ra. Thái Thản chịu 2 lần linh hồn trùng kích, tinh thần phòng ngự hạ đến cực hạn, ông lảo đảo lùi lại, mũi phun ra một ngụm tinh huyết. Đúng lúc này, băng tuyết nhị đế ngạo sắp đánh trúng, như một tiếng long ngâm vang lên. Một đạo quang ảnh màu xanh chính là Cửu Long Quang Cháo do Hạo Thiên Tông đại tông chủ Ngưu Thiên tung ra, bao phủ Thái Thản. Băng tuyết nhị đế ngạo đập vào quang cháo, dần dần suy yếu. Ngưu Thiên xuất hiện, kéo Thái Thản vào Hạo Thiên Bảo, rồi dùng một lực lượng nhu hòa đưa Hoắc Vũ Hạo vào. Có thể nói, Hoắc Vũ Hạo sau khi tung ra hàng loạt đòn tấn công cực hạn đã kiệt sức, mất đi ý thức. Hắn đã chứng minh được sức mạnh khủng khiếp của mình. Dù vậy, Hoắc Vũ Hạo vẫn vô cùng buồn bã vì Ngưu Thiên nói cho hắn biết Đông Nhi đã tỉnh lại, nhưng nàng đã mất đi tất cả ký ức, bao gồm cả hắn. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ còn hấp dẫn như thế nào? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.